Chị nói chị ok. Đẹp quá. Thấy không chị? Dạ Thích rồi đúng không? thích rồi, Dạ. em thích rồi. Một số 1 đấy, nhưng mà số 1 này nó không được quá đâu. Em làm để make up cho đẹp đó. Bây giờ thì nếu mà hài lòng rồi thì bác sĩ sẽ cảm giác với chị nhá. Ôi chị chưa đánh đâu. Chưa? Chị nói chị ok.